Chiều nay ngày 5 tháng 6, hơn 16.400 thí sinh trong tỉnh Long An đã có mặt tại các hội đồng thi để sinh hoạt quy chế và nhận phiếu dự thi cho kỳ thi tuyển sinh lớp 10 diễn ra trong 2 ngày 6 và 7 tháng 6. Ghi nhận tại Hội đồng thi Trường Trung học Phổ thông chuyên Trần Văn Dầu, thành phố Tân An, từ đầu giờ chiều nay thì nhiều phụ huynh đưa con em đến để kiểm tra thông tin cá nhân, số báo danh cũng như là vị trí phòng thi. Bên cạnh việc chuẩn bị về kiến thức, nhiều thí sinh cho biết đang giữ tinh thần thoải mái nhất để bước vào kỳ thi. Em vẫn tự tin rằng mình sẽ hoàn thành tốt kỳ thi này và mong rằng môn toán của em sẽ được 9 điểm như kỳ vọng. Đến thời điểm này thì các hội đồng thi đã chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất, nhân sự và phương án hỗ trợ thí sinh, sẵn sàng cho 2 ngày thi chính thức diễn ra. Kỳ thi tuyển sinh lớp 10 năm nay, thí sinh thực hiện 3 bài thi gồm ngữ văn, toán và ngoại ngữ. Sáng mai ngày 6 tháng 6, các thí sinh sẽ bước vào môn thi ngữ văn với thời gian làm bài là 120 phút.